Câu chuyện ma trúng số độc đắc, cái giá của vận may. Kiêu, một cô gái trẻ hiền lành, sống trong một ngôi làng nhỏ ven sông. Một ngày nọ, khi đang dọn dẹp nhà cửa, cô tình cờ nhặt được một tờ vé số bị vùi dưới đống giấy báo cũ. Dù không tin lắm, Kiều vẫn giữ lại và kiểm tra kết quả. Bất ngờ thay, tờ vé số ấy lại trúng giải độc đắc trị giá hàng chục tỷ đồng. Niềm vui đến như vỡ òa, cả gia đình cô bắt đầu mơ về những ngày tháng tươi sáng. Nhưng từ đó, những chuyện kỳ lạ cũng bắt đầu xảy ra. Đầu tiên là việc Kiều thường xuyên nghe tiếng bước chân lạ trong nhà vào ban đêm. Ban đầu cô nghĩ đó chỉ là chuột hoặc mèo, nhưng càng về sau, âm thanh ấy càng rõ ràng và nặng nề, như tiếng bước chân của ai đó đi qua đi lại trong nhà. Một đêm khi đang ngủ, Kiều giật mình tỉnh giấc vì cảm giác có ai đó đang đứng bên cạnh. Khi mở mắt, cô thấy một bóng đen mờ ảo đang nhìn chằm chằm vào mình. Bóng đen không nói gì, chỉ đứng đó vài giây rồi biến mất. Kiều kể lại với gia đình, nhưng không ai tin cô. Họ nghĩ cô đang mệt mỏi vì quá vui mừng. Tuy nhiên, mọi chuyện trở nên nghiêm trọng hơn khi những người thân trong nhà lần lượt gặp tai nạn nhỏ. Bố Kiều bị ngã cầu thang, mẹ cô đứt tay sâu khi đang nấu ăn, còn em trai thì bất ngờ sốt cao không rõ nguyên nhân. Hoảng sợ, Kiều tìm đến bà Năm, một người chuyên xem bói trong làng. Bà Năm nhìn tờ vé số, mặt bà biến sắc. Tờ vé này không phải của con, nó thuộc về một người đã khuất. Người ta đang đòi lại vận may mà con đã vô tình lấy. Kiều hoang mang, bà Năm khuyên cô mang toàn bộ số tiền đi làm việc thiện, cúng dường và đặc biệt là trả lại vận may cho người đã khuất bằng một lễ cúng lớn. Nghe lời, Kiều làm theo. Dần dần, những hiện tượng kỳ lạ biến mất và cuộc sống trở lại bình yên. Tuy nhiên, Kiều hiểu rằng không có gì là miễn phí và vận may đôi khi cũng mang theo cái giá rất đắt. Từ đó, cô sống giản dị, làm việc thiện để chuộc lại lỗi lầm vô tình của mình. Câu chuyện của Kiều trở thành bài học về lòng tham và sức mạnh của những điều tâm linh khó lý giải. Phần 2. Vận may chưa buông tha. Dù đã làm theo lời bà Năm và trả lại vận may bằng cách cúng bái, Kiều vẫn không thoát khỏi những hiện tượng kỳ bí. Cô bắt đầu nhận ra rằng dường như có thứ gì đó vẫn bám lấy mình, không chịu buông tha. Một đêm, khi đang ngồi đọc sách, Kiều nghe tiếng ai đó gõ cửa. Đồng hồ lúc này chỉ 2 giờ sáng. Cô chần chừ, không dám ra mở, nhưng tiếng gõ càng lúc càng dồn dập. Lấy hết can đảm, Kiều hé cửa ra xem thì không thấy ai cả. Nhưng ngay trước bậc thềm, một đôi dép cũ kỹ, rách nát mà cô chưa từng nhìn thấy trước đây nằm chễm chệ ở đó. Sáng hôm sau, Kiều mang đôi dép đi vứt, nhưng kỳ lạ thay, tối đó nó lại xuất hiện ngay trước cửa nhà, ướt sũng như vừa ngâm trong nước. Chưa dừng lại ở đó, mỗi khi soi gương, Kiều thường xuyên thấy một bóng người đứng sau lưng mình. Lúc quay lại, chẳng có ai cả, nhưng gương mặt trong gương lại lờ mờ như không phải của cô, mà là của một người khác. Da tái nhợt, mắt trũng sâu và môi tím tái. Một hôm, khi đi ngang qua bến sông, nơi cô từng hay ra ngồi hóng mát, Kiều bỗng nghe thấy tiếng khóc ai oải oán vọng lên từ dưới nước. Dưới ánh trăng, cô thoáng thấy một bàn tay trắng bệch thò lên khỏi mặt nước, vẫy gọi. Hoảng loạn, Kiều vội chạy về nhà và kể lại cho bà Năm. Bà Năm lập tức bảo cô, có người không cam lòng, họ mất ở sông đó, con cần ra nơi ấy, làm lễ xin lỗi và tiễn họ đi, nếu không họ sẽ còn đeo bám mãi. Nghe theo lời bà, Kiều cùng gia đình chuẩn bị lễ cúng. Tại bến sông, khi hương khói nghi ngút, cô bỗng nghe một giọng nói thì thầm bên tai. Đừng quên lời hứa, đừng quên tên ta. Nhưng Kiều không biết tên người đó là gì. Bà Năm khuyên cô hãy để tâm thanh tịnh, sẽ tìm sự mắn mối. Từ hôm đó, Kiều mơ liên tiếp những giấc mơ kỳ lạ, trong đó có hình ảnh một người phụ nữ mặc áo dài trắng, ôm chặt tờ vé số. Người ấy nhìn cô bằng ánh mắt buồn bã, rồi biến mất vào màn sương. Kiều hiểu rằng câu chuyện này vẫn chưa kết thúc. Có lẽ cái giá của vận may không chỉ là tiền bạc, mà còn là sự chuộc lỗi kéo dài. Phần 3. Lời hứa chưa hoàn thành. Sau buổi lễ cúng tại bến sông, Kiều nghĩ rằng mọi chuyện sẽ kết thúc, nhưng cô đã nhầm. Những hiện tượng kỳ bí vẫn tiếp diễn, thậm chí còn trở nên đáng sợ hơn. Một đêm, Kiều đang ngủ thì cảm giác nghẹt thở ập đến. Cô choàng tỉnh và thấy một bóng người mờ nhạt ngồi ngay mép giường. Đó là một người phụ nữ mặc áo dài trắng, mái tóc dài che nửa khuôn mặt, nhưng đôi mắt của bà ta thì sáng rực nhìn thẳng vào Kiều. Giọng bà vang lên như tiếng gió rít. Ngươi chưa giữ lời hứa, tên ta, hãy nhớ lấy. Kiều sợ hãi đến mức không thốt nên lời. Sáng hôm sau, cô đến gặp bà Năm và kể lại mọi chuyện. Bà Năm chỉ im lặng hồi lâu rồi bảo,
Người ấy không muốn hại con, nhưng họ cần con hoàn thành một việc dang dở. Lần này, con phải đối diện, không thể tránh né được nữa. Đêm đó, Kiều đặt một tờ giấy trắng và cây bút trên bàn, thắp hương và ngồi yên lặng trong phòng, chờ đợi. Đúng nửa đêm, gió lạnh lùa qua, ngọn nến trên bàn chập chờn như muốn tắt. Cây bút bỗng nhấc lên, tự di chuyển trên tờ giấy. Khi ngọn nến tắt hẳn, Kiều bật đèn lên và nhìn thấy trên giấy hiện ra dòng chữ nguệch ngoạc. Tên ta là Ngọc, trả lại giấc mơ của ta. Kiều không hiểu ý nghĩa của giấc mơ, nhưng khi nhìn lại, cô nhận ra một điều kỳ lạ. Họ tên trên tờ vé số mà cô nhặt được hôm đó cũng là Ngọc. Bà Năm giải thích rằng có thể Ngọc đã mua vé số với ước mơ đổi đời, nhưng không may mất mạng trước khi kịp nhìn thấy kết quả. Kiều lập tức dùng toàn bộ số tiền còn lại để xây một ngôi miếu nhỏ cạnh bến sông, ghi rõ tên người phụ nữ và dành ngày tháng hương khói. Tại buổi lễ cuối cùng, khi Kiều đứng cầu nguyện, cô cảm nhận được một luồng hơi lạnh lướt qua như một lời cảm ơn. Từ hôm đó, mọi hiện tượng kỳ lạ đều biến mất. Kiều hiểu rằng đôi khi vận may đến bất ngờ, nhưng cũng mang theo trách nhiệm nặng nề. Cô sống đơn giản hơn, dành phần lớn thời gian làm việc thiện, hy vọng xoa dịu những oan hồn chưa được siêu thoát. Và bến sông ấy từ đó trở thành nơi yên bình, nhưng cũng mang theo những câu chuyện rùng rợn mà người làng mãi truyền tai nhau. Phần túm, lời nhắn cuối cùng. Tưởng rằng sau khi xây miếu và cúng bái, mọi chuyện đã kết thúc, nhưng Kiều vẫn không thoát khỏi sự ám ảnh. Một đêm trăng mờ, khi đi ngang qua bến sông để thăm miếu, Kiều chợt thấy ánh đèn leo lét phát ra từ trong miếu dù không ai thắp nến. Tò mò, Kiều tiến lại gần. Vừa đặt chân vào trong, cô nghe thấy tiếng thở dài rất khẽ vang lên phía sau. Cô quay phát lại nhưng không thấy ai. Ngay lúc đó, một mùi hương hoa cũ kỹ phảng phất trong không khí, thứ mùi quen thuộc giống như nước hoa của một thời xa xưa. Kiều cúi xuống nhìn bàn thờ, chợt nhận ra có một tờ giấy lạ đặt giữa những nén nhang tàn. Tờ giấy viết: cảm ơn nhưng còn một món nợ chưa trả. Lòng Kiều lạnh buốt. Cô đem tờ giấy về, đặt trước bà Năm. Lần này bà Năm trầm ngâm rất lâu rồi nói: có lẽ Ngọc không chỉ mong ước đổi đời, mà còn có điều gì gắn bó sâu sắc với tờ vé số đó. Con cần tìm hiểu kỹ hơn về người phụ nữ này. Kiều quay lại chợ gần bến sông, hỏi han những người dân sống lâu năm. Một bà cụ bán nước kể rằng Ngọc là một cô gái trẻ từng sống trong làng, nổi tiếng xinh đẹp. Nhưng gia cảnh nghèo khó khiến cô luôn khao khát có được số tiền lớn để chạy chữa bệnh cho mẹ. Ngọc từng nói với mọi người rằng nếu trúng số, cô sẽ dành tiền để mua lại căn nhà cũ mà gia đình cô bị mất vì nợ nần. Câu chuyện như một mảnh ghép sáng tỏ. Kiều tìm đến căn nhà hoang mà Ngọc từng mơ ước. Cô đem theo vài món đồ cúng, đặt chúng trước ngôi nhà và thắp hương. Khi khói nhang tỏa lên, một cơn gió mạnh ảo đến, làm cánh cửa kéo kẹt mở ra. Trong khoảnh khắc ấy, Kiều thoáng thấy bóng dáng của Ngọc đứng trước cửa, nhìn cô với ánh mắt cảm kích. Ngọc không nói gì, chỉ gật đầu rồi tan biến trong làn khói nhang. Từ đó, không còn bất kỳ hiện tượng kỳ bí nào xảy ra với Kiều nữa. Cô hiểu rằng việc làm của mình đã hoàn thành và Ngọc cuối cùng cũng được yên nghỉ. Câu chuyện kết thúc, nhưng với Kiều, đó là bài học đắt giá, không chỉ tiền bạc, mà cả những giấc mơ dang dở cũng mang theo một sức mạnh tâm linh đầy bí ẩn. Phần 5. Tiếng gọi từ quá khứ. Sau khi hoàn thành tâm nguyện cuối cùng cho Ngọc, Kiều sống một thời gian yên bình. Nhưng rồi, vào một đêm mưa lạnh, cô lại cảm nhận được sự hiện diện kỳ lạ trong căn nhà. Tiếng nước nhỏ giọt từ bếp, dù trời không dột, và tiếng gõ nhịp nhàng trên cửa sổ khiến cô giật mình tỉnh giấc. Lần này, không phải bóng hình của Ngọc, mà là một giọng nói thì thầm vọng lại từ góc tối trong phòng. Hãy nhớ những gì còn sót lại. Đừng để nó chìm vào lãng quên. Kiều sợ hãi nhìn quanh nhưng không thấy ai. Trên bàn cô thấy một vật lạ không biết xuất hiện từ lúc nào. Một chiếc vòng tay cũ, bằng bạc, bị mờ xỉn. Kiều không nhớ mình từng sở hữu chiếc vòng này và càng không hiểu tại sao nó lại nằm ở đó. Cô mang chiếc vòng đến gặp bà Năm. Nhìn chiếc vòng, bà Năm chợt tái mặt. Đây là vật kỷ niệm của người đã khuất, nhưng không phải của Ngọc. Có lẽ linh hồn khác đang tìm đến con để nhờ giúp đỡ. Kiều bàng hoàng. Vì sao lại tìm cô? Tối hôm đó, khi thắp nhang trước miếu Ngọc, Kiều nhắm mắt cầu nguyện. Trong giấc mơ, cô thấy mình đứng ở một con đường làng cũ, nơi một người phụ nữ già khắc khổ, tay cầm chiếc vòng bạc, đang khóc nức nở trước bến sông. Người phụ nữ ấy nhìn Kiều, đôi mắt mờ đục đầy tuyệt vọng, rồi chỉ tay về phía dòng sông. Khi tỉnh dậy, Kiều quyết định ra bến sông để tìm hiểu.
Tại đây, cô gặp một ông lão trong làng, người kể lại câu chuyện từ nhiều năm trước. Chiếc vòng này thuộc về bà Lệ, một góa phụ nghèo từng bán tất cả tài sản để nuôi con trai đi học. Nhưng trớ trêu thay, người con trai ấy bị cuốn vào cờ bạc, nợ nần và bỏ trốn, để lại bà sống trong đau khổ, cuối cùng tự vẫn tại bến sông. Kiều cảm thấy trái tim mình thắt lại. Cô hiểu rằng lời nhắn "đừng để chìm vào lãng quên" chính là mong muốn của bà Lệ. Được con trai trở về, hoặc ít nhất được ai đó ghi nhớ câu chuyện đau buồn của mình. Kiều dùng số tiền còn lại của mình để sửa sang một góc bến sông, lập bia tưởng niệm dành cho bà Lệ và những người bất hạnh khác. Từ đó, mỗi lần đến thắp hương, cô cảm nhận được sự bình yên kỳ lạ. Như thể cả bến sông đã ngủ yên. Những hiện tượng tâm linh từ đó cũng biến mất, để lại cho Kiều một bài học lớn hơn. Đôi khi, không chỉ giúp người sống, mà còn giúp người đã khuất vượt qua nỗi đau của chính họ. Phần 6. Ký ức của người ra đi. Dù đã lập bia tưởng niệm cho bà Lệ và cảm thấy mọi chuyện đã khép lại, Kiều vẫn không thể tránh khỏi những hiện tượng kỳ lạ. Một đêm trăng nhạt, khi ngồi bên cửa sổ viết nhật ký, cô chợt nghe thấy tiếng thì thầm như vọng lên từ khoảng không. Tiếng nói đứt quãng, nhỏ nhưng rõ ràng. Ký ức, chìm trong đất, đừng bỏ rơi ta. Kiều lạnh người. Tiếng nói không giống bất kỳ ai mà cô từng gặp, nhưng có điều gì đó như một lời cầu xin khẩn thiết. Sáng hôm sau, Kiều quyết định đến Miếu Ngọc và bến sông để kiểm tra. Tại bến sông, cô phát hiện một góc đất gần bia tưởng niệm bị sụt nhẹ. Cảm giác kỳ lạ thôi thúc cô đào thử. Dưới lớp đất mềm, Kiều tìm thấy một chiếc hộp gỗ cũ kỹ, mục nát theo thời gian. Bên trong chiếc hộp là một cuốn sổ nhỏ, giấy đã ố vàng. Lật mở, Kiều thấy đó là nhật ký của một người phụ nữ tên Lan, một cái tên cô chưa từng nghe trong làng. Nhật ký kể về cuộc sống đau khổ của Lan, bị ép gả, mất đi người mình yêu thương, rồi cuối cùng trốn chạy và mất tích không ai biết. Từng trang giấy là những lời kể đầy đau khổ và oán hận, như một lời nguyền được chôn cùng chiếc hộp. Điều khiến Kiều rùng mình hơn cả là những dòng chữ cuối cùng: nếu ai tìm thấy ký ức này, xin hãy trả lại cho người tôi yêu, đừng để tôi biến mất trong lãng quên. Kiều đem cuốn sổ đến hỏi bà Năm. Sau một hồi suy nghĩ, bà Năm kể rằng Lan từng là người yêu của một chàng trai trong làng, nhưng bị ép lấy một người khác vì gia đình cô muốn giàu sang. Sau nhiều năm, không ai biết số phận Lan ra sao, và chuyện tình ấy cũng chìm vào quên lãng. Kiều quyết định tìm kiếm gia đình chàng trai năm xưa. Cô tìm thấy người cháu của ông, giờ đã già, vẫn sống trong làng. Khi cuốn sổ được giao lại, người cháu bàng hoàng kể rằng ông nội mình trước khi mất vẫn thường nhắc về Lan với đôi mắt đầy day dứt. Tối hôm đó, Kiều đặt cuốn sổ và vài nén nhang trước bia tưởng niệm. Cô cảm nhận được một luồng gió nhẹ thoảng qua, như một cái chạm tay dịu dàng, đầy cảm ơn. Từ đó, mọi hiện tượng lạ hoàn toàn biến mất. Bến sông giờ đây không chỉ là nơi yên nghỉ, mà còn là nơi lưu giữ những ký ức và tình yêu bị lãng quên. Với Kiều, cô hiểu rằng mỗi câu chuyện cô giúp khép lại không chỉ là giải thoát cho người đã khuất, mà còn là một cách kết nối những mảnh ký ức mà thời gian từng chôn vùi. Phần 7. Lời cảnh báo từ bóng tối. Sau những câu chuyện đau buồn mà Kiều đã giúp giải quyết, cô bắt đầu nghĩ rằng mình có một sứ mệnh đặc biệt: kết nối và giúp đỡ những linh hồn chưa siêu thoát. Nhưng cô không ngờ rằng có những bóng tối không đơn thuần chỉ cần lòng tốt để hóa giải. Một đêm nọ, khi đang ngủ, Kiều mơ thấy mình đứng trên một con đường lạ hoắc. Không gian mờ mịt, bao quanh bởi những bóng cây khẳng khiu, và phía xa là một ngôi nhà cũ nát, ánh đèn leo lét từ bên trong như đang gọi mời. Tiếng gọi vọng lên từ ngôi nhà: đừng bước vào, hoặc ngươi sẽ không bao giờ trở lại. Giấc mơ khiến Kiều tỉnh dậy, mồ hôi ướt đẫm. Nhưng kỳ lạ thay, cô lại thấy trên tay mình có vết bùn, như thể vừa chạm vào đất ẩm. Sáng hôm sau, khi đi qua làng, cô nghe người dân bàn tán về một ngôi nhà bỏ hoang nằm sâu trong rừng, nơi từng có một gia đình giàu có sống nhưng bỗng dưng biến mất không dấu vết. Những người từng đến gần đều kể lại rằng họ nghe thấy tiếng gọi mời từ bên trong, nhưng chưa ai dám bước vào. Tò mò và cảm giác như bị điều gì đó thôi thúc, Kiều quyết định tìm đến ngôi nhà. Bà Năm biết chuyện liền ngăn cản. Đó không phải là nơi con nên bước vào. Những thứ ở đó không đơn giản chỉ là oán hồn. Chúng là sự giận dữ, là bóng tối đã bị giam cầm từ lâu. Nhưng vì sự thôi thúc kỳ lạ trong lòng, Kiều vẫn đi. Khi đến gần ngôi nhà, cô cảm nhận rõ ràng một luồng hơi lạnh buốt thấu xương.
Bước vào trong, căn nhà trống rỗng, nhưng trên tường loang lổ, những vết bẩn kỳ lạ hiện lên như nét chữ: "Đừng tìm ta, hãy quay lại khi còn kịp." Bất ngờ, một tiếng cười khàn khàn vang lên, khiến Kiều lạnh sống lưng. Đồ đạc trong nhà bắt đầu rung chuyển và cô nhìn thấy bóng đen cao lớn xuất hiện trong góc phòng. Không chần chừ, Kiều chạy ra ngoài. Sau khi trở về, bà Năm nói với cô rằng những hiện tượng này không đơn thuần chỉ là oán linh, mà có thể là một vực tối, nơi những năng lượng tiêu cực tụ họp. Con đã được cảnh báo, hãy tránh xa nó. Đây không phải việc con có thể gánh vác. Từ hôm đó, Kiều không còn dám quay lại ngôi nhà và mọi chuyện trở lại bình yên. Nhưng trong thâm tâm, cô biết rằng có những nơi thuộc về bóng tối mà con người không nên chạm đến, và điều quan trọng nhất là biết giới hạn của bản thân trước thế giới tâm linh đầy bí ẩn. Phần 8. Hồi kết, bình yên sau cơn giông. Sau lần chạm trán với bóng tối trong ngôi nhà hoang, Kiều quyết định không dấn thân vào những hiện tượng tâm linh nữa. Cô nhận ra rằng không phải mọi linh hồn hay hiện tượng kỳ bí đều có thể hóa giải bằng lòng tốt. Tuy nhiên, dù đã quyết định lùi bước, cô vẫn không hoàn toàn thoát khỏi những dấu vết mà thế giới tâm linh để lại. Một đêm, Kiều mơ thấy mình đứng giữa một cánh đồng ngập tràn ánh trăng. Xung quanh là những bóng người mờ nhạt, tất cả đều quay mặt về phía cô. Một người trong số đó bước ra, là bà Lệ, với nụ cười dịu dàng. "Cảm ơn con vì đã giúp ta và những người khác tìm được sự bình yên." Ngọc và Lan cũng xuất hiện, gật đầu cảm kích, nhưng phía sau họ là một bóng đen cao lớn, không rõ mặt, chỉ đứng lặng lẽ. Kiều cảm thấy trái tim mình thắt lại, như thể bóng đen ấy là lời nhắc nhở cuối cùng. Không phải mọi câu chuyện đều có thể kết thúc tốt đẹp. Khi tỉnh dậy, Kiều cảm nhận được sự nhẹ nhõm kỳ lạ. Từ hôm đó, không còn bất kỳ hiện tượng tâm linh nào xảy ra với cô nữa. Những giấc mơ và tiếng gọi kỳ lạ cũng biến mất. Kiều bán lại căn nhà của mình trong làng và chuyển đến một nơi khác để bắt đầu cuộc sống mới. Cô chọn công việc thiện nguyện, giúp đỡ những người khó khăn, như một cách để trả ơn cuộc đời và những bài học mà thế giới tâm linh đã dạy cô. Bến sông, ngôi miếu và những bia tưởng niệm do cô xây dựng vẫn còn đó, trở thành nơi mà người dân trong làng ghé thăm, thắp hương và kể nhau nghe về những câu chuyện linh thiêng. Với Kiều, hành trình này khép lại không chỉ bằng sự giải thoát cho những linh hồn đã khuất, mà còn bằng sự giải thoát cho chính cô. Bình yên cuối cùng cũng đến, như ánh sáng lóe lên sau những cơn giông tố.